giết chết con của chính mình. Chỉ vì cô em chồng lén lút tráo đổi báo cáo khám thai của tôi và cô ta, khiến tôi lầm tưởng con mình có nguy cơ mắc hội chứng Down. Cô em chồng còn đi khắp nơi tuyên truyền, khiến tôi bị mẹ chồng trách mắng. Mẹ ruột càng trách tôi vì chuyện này mà em trai bị hủy hôn. Tôi đành phải nén đau lòng bỏ đi đứa con này. Nhưng ngày hôm đó, tôi lại bất ngờ phát hiện cô em chồng cũng đi phá thai. Cô ta còn chế nhạo tôi, giết chết đứa con khỏe mạnh của mình. Trong lúc tranh chấp, tôi ngã từ cầu thang xuống, chết ngay tại chỗ. Lần nữa mở mắt ra, tôi trở lại ngày mình đi khám thai. Chị dâu, chị là heo hả? Ngủ trễ như vậy. Em sắp trễ giờ khám thai rồi. Lúc đó, kinh nguyệt của tôi trễ đã lâu không thấy. Cô em chồng liền kêu tôi đi mua que thử thai về thử. Kết quả hiện ra 2 vạch. Lúc đó tôi quá vui mừng trước sự xuất hiện của đứa bé này, đến nỗi không hề để ý đến ánh mắt âm hiểm của cô em chồng. Cô ta sau khi kết hôn đã chuẩn bị mang thai nhiều năm như vậy, uống bao nhiêu là cánh thuốc bổ, tiêm bao nhiêu là thuốc bổ dưỡng, vậy mà mãi mới có thai. Còn tôi và chồng mới quen nhau nửa năm đã có rồi. Em tới tháng rồi. Không có thai thì không đi nữa. Lần này tôi quyết định không nói cho người nhà biết trước. Đợi thai nhi ổn định rồi nói sau. Không sao đâu chị dâu. Con cái rồi cũng sẽ có thôi. Em và Kiến Quốc kết hôn cũng 5-6 năm rồi đó. Mới có thai đó thôi. Vậy em tự đi bệnh viện khám vậy. Tôi gật đầu nhìn theo bóng lưng cô ta. Đột nhiên rất tò mò. Lần này, khi cô ta nhận lại báo cáo sàng lọc hội chứng Down lần 2, sẽ có bộ dạng như thế nào? Một buổi sáng trôi qua, cô em chồng cũng đã khám thai xong và trở về. Khi cô ta về, sắc mặt rất tệ, mất hồn mất vía. Mẹ chồng vội vàng nghênh đón, hỏi cô ta thế nào rồi. Vẫn còn vài báo cáo chưa có kết quả. Sau đó nhìn thấy tôi đang ngồi trên sofa đọc cuốn sách về hội chứng Down. Chị dâu, chị cố ý đúng không? Có phải chị nguyền rủa em mang thai bị Down không? Trời đất chứng giám. Tôi nào có cố tiếu tiếu. Bụng cô tự không tranh đua thì thôi. Còn nguyền rủa con của Tính Tĩnh chúng tôi. Ích kỷ hẹp hòi. Con trai tôi sao lại cưới phải thứ như cô chứ? Lần nào cũng vậy. Chồng thường xuyên đi công tác. Mẹ chồng luôn cùng phe với cô em chồng. Trước đây tôi luôn chọn nhẫn nhịn, cảm thấy nhà hòa vạn sự hưng. Nhưng bây giờ tôi chỉ thấy lùi một bước, u tuyến vú tăng sinh. Đúng vậy. Thứ như tôi không chỉ ích kỷ hẹp hòi, mà còn nhỏ nhen nữa. Bây giờ xin mời mẹ và Hứa Tĩnh rời khỏi căn nhà này. Cô nói muốn đuổi chúng tôi đi. Chúng tôi dựa vào cái gì mà phải đi? Đây là nhà anh trai tôi. Tôi và mẹ muốn ở thì cứ ở. Liên quan gì đến cô? Cắt, thật sự liên quan đến tôi đó. Bởi vì căn nhà này là do tôi trả trước. Trên giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà đất đăng ký tên của tôi đó. Quên nói với mọi người, tôi đã đón Phúc Phúc về rồi. Phúc Phúc là con mèo tôi nuôi. Hồi đó cô em chồng có thai, liền đem nó gửi nhà bạn thân. Hừ, bây giờ nghĩ lại, đây là nhà của tôi. Người phải đi là cô ta mới đúng. Dựa vào cái gì mà bắt tôi phải gửi mèo đi? Chị dâu, chị lại đem con mèo này về đây, là muốn hại chết cháu ngoại tôi sao? Mẹ mau quản chị dâu đi. Mẹ xem thái độ của cô ta kìa. Cô Tiểu Tiếu, cô mau vứt con mèo chết tiệt này đi. Nếu không tôi sẽ hầm nó lên ăn. Tôi lạnh lùng nhìn cô ta che chở Phúc Phúc sau lưng. Liền nghĩ ra một kế. Mẹ à, mẹ đừng nóng giận. Dưới lầu trứng gà giảm giá rồi. Vừa nãy một đám người đi tranh nhau mua. Mẹ không nhanh lên thì... Tôi cung cung kính kính gọi cô một tiếng chị. Chị dâu đã quá nâng đỡ cô rồi. Cô chẳng qua chỉ là anh trai tôi, lấy về làm bảo mẫu miễn phí mà thôi. Giả bộ cái gì chứ? Tôi không để ý tới cô ta. Chỉ nói với cô ta, chồng cô ta đi công tác 2 tháng hôm nay về nhà rồi. Cô ta liền chửi bới rồi bỏ đi. Sau đó tôi gọi điện thoại cho công ty chuyển nhà, đem đồ đạc của hai người vứt hết ra hành lang. Ổ khóa cửa cũng đổi luôn. Còn mình thì dự định thuê một căn nhà khác dưỡng thai trước. Đợi công ty bên kia bán tôi đi Giang Thành. Tôi sẽ bán căn nhà này đi, mua một căn nhà mới ở bên đó. Như vậy sẽ không ai tìm thấy mẹ con tôi nữa. Đáng tiếc là dùi nhặng khó đuổi.
Trên đường đi đến nhà thuê, mẹ chồng và cô em chồng đã gọi điện thoại tới. Cô Tiếu Tiếu, cô có ý gì hả? Cô mau mở cửa cho tôi. Cô thật là không biết điều. Bà sinh tôi ra hay nuôi tôi lớn? Tôi phải nể nang cái gì chứ? Hơn nữa nhà là của tôi. Tôi có để nhà mốc mèo cũng được. Hai người đừng hòng mà vào ở. Được, cô Tiếu Tiếu. Cô cứ đợi đây. Đợi anh trai tôi về tôi sẽ bảo anh ấy ly hôn với cô. Ly hôn? Tùy đi, kiếp trước còn ở Hoa Lạc Đường Bảo của tôi đó. Cô em chồng ở bên cạnh nói móc mỉa. Tôi rất không vui. Anh ta còn cảm thấy là tôi nhỏ nhen. Tinh Tình cũng chỉ là quan tâm chị thôi. Cái thai bị đau này vốn dĩ không nên giữ lại. Tôi chỉ có một đứa em gái này. Chị làm chị dâu nhường nhịn em một chút thì sao? Mẹ chồng đối với tôi soi mói đủ điều. Cho tôi sắc mặt khó coi. Tôi chỉ nói thêm vài câu. Anh ta cũng nói tôi ích kỷ. Đó là mẹ của tôi. Em có thể đừng lúc nào cũng khiến anh khó xử ở giữa không? Hơn nữa, con dâu chăm sóc mẹ chồng cũng là lẽ thường tình. Để mẹ nói vài câu thì sao chứ? Ly hôn tôi còn mong không được đây này. Vậy anh bảo anh ta gửi đơn ly hôn cho tôi sớm đi. Tôi còn có thể sớm gặp anh ta ở cục dân chính. Vốn tưởng rằng có thể yên ổn được vài ngày. Không ngờ điện thoại của chồng tôi gọi đến. Anh ta trách mắng tôi, tại sao lại đuổi mẹ chồng và em chồng ra ngoài. Để hai mẹ con họ ở bên ngoài không có chỗ ở. Không có gì để ăn. Tĩnh Tĩnh không phải có nhà sao? Cô ta hoàn toàn có thể đưa mẹ về nhà cô ta ở mà. Kiến Quốc nhỏ nhen như vậy sao? Cô em chồng và chồng cô ta Lục Kiến Quốc là bạn học cấp 3. Vì thường xuyên vào quốc tế, cô em chồng không cẩn thận mang thai. Sau khi tốt nghiệp liền để hai người vội vàng kết hôn. Nhưng dù sao thì chuyện chưa cưới mà đã có thai cũng không hay ho gì. Mẹ chồng liền bảo cô em chồng đi bỏ đứa bé đó đi trước. Sau khi cưới rồi hẵng mang thai lại, nhưng ai ngờ phá thai lại hại sức khỏe. Sau này cô em chồng mãi mà không thể có thai được nữa. Lục Kiến Quốc cũng vì vậy mà đối với bà mẹ vợ này. Trong lòng bất mãn, không muốn nhiều lời với chồng nữa. Tôi dứt khoát cúp điện thoại. Ngày hôm sau vẫn đi làm bình thường, nhưng lại thấy cô em chồng đứng đợi ở cổng công ty. Cô Tiếu Tiếu, cô thật là không biết xấu hổ mà. Đuổi cả mẹ chồng ra ngoài. Vậy mà vẫn có thể thản nhiên đến công ty làm việc. Mọi người mau đến xem này. Đây chính là cô Tiếu Tiếu của công ty các người. Bắt nạt mẹ chồng, bắt nạt em chồng, còn đuổi mẹ chồng ra khỏi nhà nữa. Lời này vừa nói ra, mọi người xung quanh lập tức xì xào bàn tán. Hứa Tĩnh, nếu cô còn không đi, thì đừng trách tôi không nể nang cô nữa. Ồ, tôi hiểu rồi. Chính cô không có thai được nên ghen tị với tôi. Còn đuổi cả tôi và mẹ ra ngoài. Sao cô lại độc ác như vậy hả? Ba, cái cô Tiếu này. Ngày thường nhìn cũng không tệ mà. Không ngờ sau lưng lại là người như vậy, hê si. Biết người biết mặt khó biết lòng mà. Cô em chồng hung hăng ép người. Cô ta như mụ đàn bà chanh chua gào thét. Tôi lại không thể đánh trả. Nếu không lại bị chụp cho cái mũ. Động tay động chân với phụ nữ có thai. Cô ta cũng đang mang thai đó. Sao lại phải ghen tị với cô chứ? Người vừa nói là cấp trên của tôi, Từ Huệ. Buổi sáng tôi đã đề xuất với cô ấy chuyện muốn chuyển công tác đến Giang Thành. Tiện thể cũng nói với cô ấy tình hình mang thai của tôi. Cô nói dối tôi, đúng không? Vậy cô có thể rời khỏi công ty của tôi được không? Nhưng cô ta lại như phát điên xông về phía tôi. Nếu không phải tôi tránh nhanh, cộng thêm Từ Huệ kịp thời kéo cô ta lại, hậu quả chắc chắn không thể lường được. Tôi gọi một cuộc điện thoại cho Lục Kiến Quốc, mới khiến anh ta kéo Hứa Tĩnh đi. Biết tôi có thai, trông đặc biệt đến đón tôi tan làm. Nói người một nhà sao lại để bụng qua đêm. Thu Tĩnh Tĩnh đã biết sai rồi. Em đừng chấp nhặt với cô ấy. Mẹ tuổi đã cao, một mình bà ở quê cũng không tốt. Để mẹ về ở cùng. Em đang mang thai cũng có người chăm sóc. Không phải tôi từ chối lên xe anh ta, mà là tôi đã gọi xe rồi. Sao em lại bướng bỉnh như vậy hả? Anh đã xin lỗi rồi, em còn muốn anh thế nào nữa? Cả nhà nhường nhịn em còn chưa đủ sao? Tiết Phong, bây giờ em phải đi khám thai. Nếu anh còn cản trở, em sắp trễ giờ rồi đó. Anh ta vừa nghe thấy chuyện liên quan đến con, cũng không còn kích động như vừa nãy nữa. Anh lái xe đưa em đi. Tôi vừa định từ chối, anh à.
Anh ơi, em đau bụng, anh cứu em với. Sao vậy? Lục Kiến Quốc đâu? Vừa nhắc đến Lục Kiến Quốc, cô em chồng liền khóc lóc thảm thiết. Từ Phong trực tiếp trở về xe của mình, lái xe rời đi. Tôi một mình đến bệnh viện làm một loạt các xét nghiệm. Trên tờ báo cáo cuối cùng hiển thị thai nhi 15 tuần. Mọi thứ bình thường. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cầu nguyện những ngày tiếp theo sẽ không có chuyện gì bất trắc xảy ra nữa. Mấy ngày liền, bên nhà chồng đều không ai tìm đến tôi. Mẹ tôi lại mang theo một túi cúc xanh đến căn nhà thuê nơi tôi ở. Nghe thấy tôi không muốn ăn đồ chua. Sao con lại không thích ăn đồ chua chứ? Con trai thích chua, con gái thích cay. Con sẽ không phải mang thai con gái đấy chứ? Mẹ nghe lời này xem. Tâm trạng đáng tốt của tôi lập tức bị dội một gáo nước lạnh. Lần này chuyện hôn sự của em con coi như định rồi. Chỉ là phải có 30 vạn tiền sính lễ. Tiểu Tiếu, con chỉ có một đứa em trai này thôi. Không thể cứ nhìn nó mãi độc thân như vậy được. Thấy tôi không nói gì, mẹ tôi bắt đầu sụt sùi khóc lóc. Bố con mất sớm. Một mình mẹ nuôi nấng hai chị em con khôn lớn. Đến già rồi mẹ cũng không được yên thân. Tôi đỡ chán thở dài một tiếng, đưa cho bà một chiếc thẻ ngân hàng trong túi. Bây giờ trong tay con chỉ có 10 vạn. Cộng thêm 20 vạn tiền sính lễ hồi con gả vào nhà Hứa Phong. Rồi tìm người mượn thêm một ít. Chắc cũng đủ thôi. Chỉ có 10 vạn thôi sao? Tiền sính lễ của con đó, em con làm ăn thua lỗ đã tiêu hết từ 2 năm trước rồi. Năm đó mẹ đòi nhà Hứa Phong tiền sính lễ, khiến con ở nhà chồng, bị mẹ chồng và em chồng xỉa xói không biết bao nhiêu lần. Bây giờ cái này thì tính là gì chứ? Vậy thì con cũng hết cách rồi. Mẹ tự nghĩ cách đi. Con không phải muốn bán nhà sao? Con đưa tiền bán nhà cho mẹ trước đi. Đến lúc đó chắc chắn mẹ sẽ trả lại cho con. Vậy thì mẹ chắc cũng biết rồi. Con và Hứa Phong sắp ly hôn rồi. Tiền bán nhà này đưa cho mẹ rồi. Mẹ con phải làm sao? Hesi, vợ chồng trẻ cãi nhau chút thôi mà. Đầu giường cãi nhau, cuối giường làm hòa. Cho dù thật sự đến bước ly hôn đi chăng nữa, cái thằng đại trụ ở quê mình ấy, không phải vẫn chưa kết hôn sao? Con tái giá với nó đi. Cũng coi như có chỗ nương tựa. Đại trụ là lão độc thân ở đầu làng rồi. Vì bị tật ở chân nên vẫn độc thân. Không ngờ người mẹ tốt của tôi đây đã nghĩ cho tôi nhiều như vậy. Thật là cố gắng vắt kiệt mọi giá trị của tôi. Tiền này thì mẹ đừng hòng nghĩ tới. Con một xu cũng không cho. Tôi đẩy bà ta ra ngoài, đóng sầm cửa lại. Sau đó mở ngân hàng di động, chuyển 10 vạn trong thẻ ngân hàng đó sang một thẻ khác của mình. Đã từng người muốn nói tôi ích kỷ hẹp hòi. Vậy lần này tôi sẽ làm đến cùng. Ngày chuyển đến Giang Thành rất nhanh đã tới. Mấy ngày nay tôi đang làm công tác bàn giao. Trong thời gian đó mẹ tôi đến mấy lần, nhưng đều bị bảo vệ đuổi đi. Còn bên cô em chồng, nghe nói hôm đó là vì Lục Kiến Quốc phát hiện ra ngày trên phiếu sàng lọc hội chứng đơn của cô ta, đã đẩy cô ta ngã xuống đất, rồi quay người bỏ đi. Những ngày đó họ không đến gây phiền phức cho tôi. Cũng là vì cô em chồng đang dưỡng bệnh trong bệnh viện, không ai rảnh để ý đến tôi. Một ngày nọ, bên trung tâm môi giới cũng gọi điện thoại tới, nói có người muốn đến xem nhà, bảo tôi qua đó nói chuyện cụ thể. Nhưng đến đó rồi mãi vẫn không thấy ai tới. Chị dâu, chị về rồi à? Chị đến đây làm gì vậy? Chị dâu, hôm qua em đặc biệt cầu xin một vị đạo sĩ, đạo hạnh rất cao thâm. Ông ấy nói chỉ cần lấy đứa con của chị ra, biến thành thuốc bổ, con của em sẽ có thể hồi phục như thường. Chị bị bệnh hả? Ở đây nói năng lung tung cái gì vậy? Tôi móc điện thoại ra, muốn gọi cho Hứa Phong, bảo anh ta đến đón đứa em gái điên khùng này về. Nhưng cô ta lại giật lấy điện thoại của tôi. Chị dâu, em xin chị đó. Chị và anh trai em vẫn có thể có thêm một đứa nữa mà, đúng không? Đứa con này em đã mong ngóng mấy năm trời rồi. Chị không thể để em trắng tay như vậy được. Cô ta khổ sở van xin, còn níu kéo áo tôi, kéo tôi về phía cầu thang. Chẳng lẽ lại phải đi vào vết xe đổ như kiếp trước sao? Ngay lúc này, trung tâm môi giới và người mua nhà đến.
Hứa Tĩnh thấy người đông lên, liền vội vàng bỏ chạy. Sau đó tôi cố gắng tránh hành động một mình. Nhưng ngàn tính vạn tính, tôi cũng không ngờ tới. Mẹ tôi lại nói địa chỉ nhà thuê của tôi cho nhà chồng biết. Chị dâu, chị về rồi à? Kiến Quốc nói muốn ly hôn với em. Anh ấy chê em mang thai con bị đôn. Chị dâu, chị giúp em với. Em không thể ly hôn được. Tôi vừa an ủi cô ta, vừa lén lút nhấn nút báo cảnh sát. Dựa vào cái gì mà chị cái gì cũng có? Công việc lương cao, đứa con khỏe mạnh. Còn em chỉ có thể mang thai đứa con bị thiểu năng trí tuệ. Thật không công bằng. Chị dâu, cái đạo sĩ kia rất linh nghiệm đó. Dù sao thì chị vẫn có thể sinh nữa. Sao không thể hy sinh đứa con này? Cứu con của em. Không sao đâu chị dâu. Em sẽ làm rất nhẹ nhàng thôi. Đầu óc cô có vấn đề phải không? Cút đi, tôi hết chịu nổi rồi. Tôi ba chân bốn cẳng bỏ chạy, nhưng chạy được một lúc thì bụng tôi bắt đầu đau dữ dội. Cuối cùng ngã xuống đất. Rất nhanh sau đó cô em chồng đuổi kịp. Đúng lúc tôi nghĩ rằng mình sắp chết chớt ở chỗ này. Cảnh sát đến. Họ còng tay cô em chồng lại. Nhân viên y tế đỡ tôi dậy đưa đến bệnh viện điều trị. Sau này đứa con của tôi coi như giữ được. Chỉ là cần nằm viện quan sát một thời gian. Cô em chồng bị tạm giữ ở đồn cảnh sát. Nghe nói con của cô ta đã không còn từ lâu rồi. Là mẹ chồng tôi đích thân đi mua thuốc phá thai, bắt cô ta uống. Nhưng thuốc phá thai có tính nguy hiểm cao. Cô em chồng bị băng huyết nghiêm trọng, được đưa thẳng vào phòng ICU để bảo toàn tính mạng. Chỉ có thể cắt bỏ tử cung. Cho nên cô ta mới phát điên tìm đến tôi, muốn kéo con tôi cùng xuống nước. Tôi đã kiện cô em chồng. Chồng tôi điên cuồng gọi điện cho tôi. Từng câu từng chữ anh ta đều biện minh cho em gái mình. Hoàn toàn không hề quan tâm đến tình hình của tôi bây giờ. Còn ra sao? Nỗi buồn lớn nhất là lòng đã nguội lạnh. Tôi trực tiếp đề nghị ly hôn. Ngày tôi xuất viện trở về, mẹ lại đợi tôi bên ngoài căn nhà thuê, tìm tôi đòi tiền để em trai kết hôn. Lần này tôi không còn dài dòng nữa, trực tiếp đoạn tuyệt quan hệ với bà. Cuối cùng tôi cũng chuyển đến Giang Thành thành công. Cô em chồng và Lục Kiến Quốc đã ly hôn. Mẹ chồng ngày ngày khóc lóc, khóc đến mù cả mắt. Mấy người chen chúc trong một căn nhà thuê nhỏ tồi tàn, dựa vào đồng lương ít ỏi của Hứa Phong để sống qua ngày. Chuyện hôn sự của em trai bị hủy, liền tiếp tục lười biếng, mất trí, không làm gì cả. Mẹ tôi lo lắng không thôi, khắp nơi dò hỏi tung tích của tôi. Nhưng thì sao chứ? Dù sao cũng không còn liên quan đến tôi nữa. Vài tháng sau, tôi sinh một bé gái, xinh xắn như thiên thần. Tôi nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn hồng hào của con bé, dường như cuộc sống cũng vì có thêm sinh mệnh nhỏ bé này mà trở nên tươi, tắn hơn.